mình không hiểu người ta, thầy cô, bạn bè và mọi người xung quanh nói gì hết. Cảm giác giống như mình là một người bị câm mà vừa bị mù mà vừa còn bị điếc nữa. Thế là ngày nào mình đi học về mình cũng khóc. Thật ra mình là một người hướng ngoại, nhưng mà tới lúc mà mình sang đến Nga thì mình cảm giác là mình bị chuyển sang người hướng nội mất tiêu. Tất nhiên là cũng sẽ có nhiều cái khó khăn ban đầu đối với lại những cái sinh viên ở nước ngoài về, thì theo cá nhân mình nghĩ ví dụ như là về chưa hòa nhập được với lại cuộc sống ở Việt Nam này. Đá me đây. Chào mừng các bạn đã đến với Đá me đây, quán tên Đá me chuyên bán cả cà phê, trà tách và kèm theo đó là những câu chuyện thú vị đến từ những vị khách. Mình là Thu Bình, chủ tiệm nước, và vị khách hôm nay của chúng ta đó là... Xin chào tất cả các bạn, mình tên là Phương Trinh. Hiện tại mình đang là quản lý dự án tại Westbox Việt Nam, và đồng thời mình cũng là một nhà sáng tạo nội dung. Hôm nay trước khi mà Trinh tới thì mình đã có hỏi Trinh là muốn uống gì trong 3 loại là đá me, cà phê và trà tách. Thì Trinh đã lựa chọn đá me, nên là mình đã chuẩn bị 2 ly đá me đây rồi. Trinh biết không, quán này thì mình không có lấy tiền nước, nhưng mà thay vào đó thì Trinh sẽ lấy những cái câu chuyện của mình để mua cái ly nước này. Trinh đồng ý không? Đồng ý. Rồi, nếu như mà Trinh đồng ý thì mời bạn nhìn thẳng vào ống kính và nói: tôi là Trinh và tôi đồng ý mua ly nước này bằng những câu chuyện của mình. Tôi là Trinh và tôi đồng ý mua ly nước này bằng những câu chuyện của mình. Ok, thì vừa rồi là một cái phần gọi là rất là thủ tục. Khách nào tới đây cũng sẽ làm cái thủ tục này hết. Cho mình hỏi một tí là tại sao Trinh lại lựa chọn đá me mà không phải là 2 cái thức uống còn lại nhỉ? Thật ra là từ cái lúc mà mình đi du học ở bên Nga thì không có những cái thức uống rất là bình dị nhưng mà rất là ngon ở Việt Nam. Mình rất là thích, cho nên là mình đã chọn đá me để mình là thức uống ngày hôm nay. Đồng cảm luôn. Vậy thì bình thường mà Trinh đi cà phê với bạn bè á, thì đâu là cái thức uống mà bạn thích nhất? Thật ra lúc mà mình đi cà phê với bạn bè của mình thì mình hay gọi trà đào cam xã hơn. Tại vì cảm giác trà đào cam xã thì nó cũng dễ uống, với lại kiểu trong cái mùa dịch đó người ta nói là sẽ tăng hệ miễn dịch, thế là lúc nào đi cà phê cũng chọn trà đào cam xã hết. Ghê không? Tăng hệ miễn dịch luôn ha. Thế thì chắc là bạn cũng là một cái người mà kiểu dễ đưa ra những cái sự lựa chọn giữa rất là nhiều những cái sự lựa chọn đúng không? Thật ra là nó tùy vào từng trường hợp khác nhau. Nếu là đó là những cái lựa chọn thông thường bình thường hàng ngày thì mình rất là dễ dàng đưa ra, còn đối với những cái việc mà lựa chọn quan trọng hơn hay là khó khăn hơn thì cũng cần một chút thời gian để mình suy nghĩ. Rồi sau đây thì mình sẽ cho bạn một vài cái sự lựa chọn, nó không cần quá là quan trọng để bạn phải suy nghĩ nhiều đâu. Đầu tiên, cao gót hay là giày thể thao? Chắc chắn là mình sẽ chọn giày thể thao, sneaker. Mình không quen đi giày cao gót, thế là mình lúc nào mình cũng sẽ chọn giày sneaker và giày thể thao để cho nó tiện hơn. Thế bình thường mà bạn xem những cái nội dung video giải trí á, thì không biết là bạn phân vân giữa YouTube hay là Netflix? Thường thì mình sẽ xem YouTube nhiều hơn. Tại vì khi mà mình xem YouTube xuyên suốt trong một cái chủ đề nào đó thì YouTube nó cũng đề xuất cho mình những cái video dạng content tương tự như vậy, thì cái việc đó mình cũng khiến mình thích hơn. Và bởi vì bạn có giới thiệu bạn là một content creator thì chắc chắn là cái việc xem YouTube nó cũng giúp cho bạn nhiều hơn trong cái việc tìm ý tưởng sáng tạo, đúng không? Thế thì bạn là một người mà làm trong cái lĩnh vực mà phải làm việc chung với các cái thành viên khác rất là nhiều. Nếu như mà phải lựa chọn giữa cái hình thức làm việc với nhóm và làm việc độc lập á, thì bạn sẽ lựa chọn cái hình thức nào? Cá nhân mình á, thì mình vẫn thích làm việc nhóm hơn. Tại vì khi mình làm việc nhóm thì mình có thể là trao đổi, chia sẻ với mọi người thành viên trong team, để mình có tìm được thêm nhiều cái ý tưởng, nhiều cái insight hay hơn và để làm cho một cái kết quả nó tốt hơn. Theo mình nghĩ là cái việc làm việc độc lập hay là làm việc nhóm nó cũng đều rất là quan trọng và cũng là một cái kỹ năng cần có của người trẻ trong hiện tại. Cho nên là cái việc đó là mình có thể là trau dồi tất cả các kỹ năng như vậy. Ok. Vậy hồi nãy Trinh có giới thiệu rất là căn bản về tên tuổi và công việc của mình. Thế bây giờ mà bắt bạn phải làm cái thử thách khó hơn là giới thiệu bản thân mình bằng tên một bài hát chẳng hạn, thì bạn sẽ giới thiệu mình như thế nào? Nếu mà để giới thiệu bản thân mình cùng với tên một bài hát thì mình sẽ chọn đó là bài hát Forever Young. Mình rất là thích bài hát này, tại vì mỗi khi mình nghe cái bài hát này mình có rất là nhiều động lực trong cuộc sống, và mình cảm thấy là mình còn trẻ, mình còn rất là nhiều thứ để mình có thể trải nghiệm và làm cho cái tuổi trẻ, cái tuổi thanh xuân của mình nó rất là đẹp hơn. Cho nên là khi nào mình cảm thấy là đôi lúc mình buồn hay là mình mất động lực trong cuộc sống thì mình đều mở cái bài Forever Young nè. Đá me đây. Khi mà mình xem qua cái profile của bạn thì mình thấy bạn là một cái người luôn luôn cố gắng để tiến về phía trước, gọi là không bao giờ ngần ngại với những cái thử thách mới. Và mình cũng được biết là ngày xưa bạn đã từng đi học theo học trường Đại học Kinh tế Luật tại thành phố Hồ Chí Minh đúng không? Đúng rồi. Và cũng là một cái gương mặt rất là quen thuộc của những cái chương trình tình nguyện. Thì tại sao bạn lại quyết định bỏ ngang cái việc học như vậy để đi du học Nga? Thật ra mình cũng được học bổng, mà mình lúc đó mình cũng rất là suy nghĩ, rất là đắn đo. Mình không biết rằng là cuộc sống mới ở bên nước ngoài nó có thuận lợi, nó có tốt với mình hay
không, với lại căn bản lúc đó là mình cũng chưa biết tiếng Nga. Nên là mình cũng rất là e dè. Nói chung là có rất là nhiều suy nghĩ trong mình, nhưng mà mình nghĩ là nếu mà mình không đi thì mình cũng đâu biết được là thế giới ngoài kia nó to lớn, nó vĩ đại như thế nào. Với lại đôi khi có thể là ở nước ngoài sẽ có những cái trải nghiệm nó cũng hay để mà đáng để mà mình có thể thử nghiệm và trải nghiệm. Với lại mình cũng quyết định là cũng là học bổng toàn phần nữa, cho nên là một phần nó cũng sẽ đỡ được gánh nặng cho bố mẹ. Thế là với những cái mục đầu dòng như vậy là mình quyết định là mình đi du học Nga. Chắc chắn là cái việc mà hành trình chinh phục học bổng nó không bao giờ là dễ dàng cả. Và đối với bạn, hành trình chinh phục học bổng chính phủ lại là toàn phần nữa. Nó lại là một cái gì đó rất là lớn, rất là nhiều thử thách và áp lực. Thì không biết là bạn có thể chia sẻ cho một số bạn ngoài kia cũng đang là có cái mục tiêu tìm kiếm học bổng, có một chút kinh nghiệm trong cái quá trình này được không? Thì thật ra là trong cái quá trình mà mình học đại học ở Việt Nam thì mình cũng rất là mong muốn là sau này mình sẽ có cơ hội để mà mình có thể đi du học, mình bước ra ngoài thế giới, mình bước ra khỏi cái vùng an toàn của mình. Cá nhân mình thấy là học bổng du học Nga thì nó cũng không phải là quá khó đối với lại tất cả các bạn trẻ. Ở cái học bổng toàn phần chính phủ giữa Việt Nam, hiệp định giữa Việt Nam và Nga, thì các bạn có thể là người ta sẽ xét điểm học của các bạn trong vòng 3 năm, điểm học kỳ 1 của năm nhất đại học, xong rồi mình sẽ có viết thêm một cái nguyện vọng á, và mình sẽ điền cái nguyện vọng của mình là mình apply vào trường này, ngành này cái như thế. Thì sau rồi mình sẽ nộp hồ sơ cho cho Bộ Giáo dục của Việt Nam. Xong rồi nếu mà Bộ Giáo dục Việt Nam xét duyệt profile của mình nó hợp thì Việt Nam sẽ cấp học bổng với Việt Nam. Sau đó người ta sẽ gửi hồ sơ sang Nga. Những cái trường mà mình đã đăng ký nguyện vọng thì các trường sẽ xem xét. Nếu mà các trường nhận mình thì là họ đồng ý thì là lúc đó là mình sẽ được học bổng ở hai bên. Đó là về cỡ khoảng 5-60 năm trước. Thì cái quá trình apply và cái quá trình xét duyệt nó cũng khác đến với bây giờ. Tại vì bây giờ thì ở mỗi năm thì nó sẽ thay đổi hình thức kết thúc khác nhau. Nhưng mà cá nhân mình nghĩ rằng là nếu mà các bạn đã có sự quyết tâm, có sự mong muốn và khao khát là được đi du học để tìm kiếm cho mình nhiều cơ hội mới, thì các bạn phải luôn trong tâm thế là sẵn sàng và tìm hiểu thật kỹ là thông tin. Kiểu như là mình phải biết mình phải cố gắng. Với lại thêm một cái mình chia sẻ đó là cái hành trình nào cũng rất là khó khăn, quan trọng là bản thân mình luôn tìm kiếm cho mình một cái mục đích trong cái hành trình đó, để mà mình có thể là dù có như thế nào đi nữa mình cũng sẽ cố gắng mình đi đến cuối cùng. Và bản thân mình thấy khi mà bạn đạt được học bổng và bạn sang Nga bạn đi học, sơ từ cái việc mà mình ở dưới quê mình lên thành phố rồi mình sống tự lập tuổi 18 rồi, chính xác. Nó đã rất là khó khăn rồi. Nhưng mà bây giờ bạn phải tự lập ở nơi đất khách quê người. Chắc chắn là trong cái khoảng thời gian đó bạn cũng đã từng trải qua vô số những cái khó khăn mà nhiều khi mình không bao giờ mình chia sẻ nó trên mạng xã hội cả, đúng không? Chính xác. Thì không biết là trong số những cái đó, đâu là cái khó khăn lớn nhất mà bạn đã từng trải qua? Cái khó khăn lớn nhất mà mình trải qua đó chính là khác biệt về văn hóa và sốc ngôn ngữ. Tại vì ở Việt Nam mình văn hóa chắc chắn là khác với lại văn hóa bên Nga. Lúc đó thật ra là mình cũng chưa có thạo tiếng Nga. Tại vì lúc mà mình sang Nga mình học, mình sẽ có khoảng 6 đến 8 tháng là mình sẽ học dự bị tiếng Nga. Thế là cái lúc mình học tiếng Nga, mình thi qua lớp dự bị xong rồi, mình vào cái lớp đại học để mình học. Nhưng mà mình cảm thấy là mình không hiểu chi hết. Những cái buổi đầu tiên đi học là ngày nào mình cũng nước mắt ở trên lớp hết. Tại vì mình cảm giác là mình không hiểu người ta, thầy cô, bạn bè và mọi người xung quanh nói gì hết. Cảm giác giống như mình là một người bị câm mà vừa bị mù mà vừa còn bị điếc nữa. Cảm giác nó như vậy đó. Thế là ngày nào mình đi học về mình cũng khóc. Lúc đó mình cũng suy nghĩ rất là nhiều, không biết là tại sao mình lại chọn cái con đường này, tại sao mình lại đặt mình vào một cái thế mà không có một cái đường lui nữa hay là như thế nào đó. Nhưng mà kiểu như là trong quá trình mình học tập thì thầy cô cũng rất là thông cảm, hiểu cho mình mình là sinh viên nước ngoài, mình sẽ có những cái rào cản về ngôn ngữ đầu tiên, cho nên là thầy cô và bạn bè cũng rất là giúp đỡ mình và hỗ trợ mình. Thì dần dần thì cỡ 1 tháng, 2 tháng và 3 tháng, thế là sau một học kỳ và dần là đến hết cả 5 năm thì mình đã cảm thấy rằng là cái việc mà mình chọn đi du học là đúng. Khi mà nghe Trinh chia sẻ câu chuyện này, mình cảm thấy rất là đồng cảm luôn. Tại vì bản thân mình cũng là một du học sinh, và những cái ngày tháng đầu tiên của năm nhất mình cảm giác như mình đi học mà mình bị tách biệt khỏi thế giới. Thì cô nói gì mình không hiểu, bạn bè nói gì mình không hiểu. Xong mặc dù đã có chữ, đã có sách, mình đọc mình vẫn không hiểu, mình không biết là mình đang học cái gì. Đúng là cái năm đầu tiên đó là cái năm cực kỳ khó khăn luôn. Không biết là mình có giống mình hay không, nhưng mà kiểu như mấy ngày đầu mình đi học về, xong cái ngày nào mình cũng dùng Google dịch, mình dịch từng từ để mình dịch ra cái này là gì. Và đôi khi kiểu như mình cũng sẽ nắm bắt được những cái keyword trong cái bài học hôm đó. Thì nhiều khi mình cũng tìm ra tài liệu thông tin ở bằng tiếng Việt để có nghĩa là mình sẽ hiểu hơn, rõ hơn được cái vấn đề đó. Và đi du học thì mình nghĩ cái cách biệt văn hóa là cái mà ảnh hưởng tới rất là nhiều thứ khó khăn xung quanh cuộc sống của mình, đúng không? Và đặc biệt bên cạnh đó mình nghĩ là khi mà từ châu Á sang châu Âu như vậy thì cái vấn đề mà kỳ thị người nước ngoài nè, hoặc
là những cái vấn đề khó khăn khác liên quan đến ví dụ như mình đi làm thêm nhưng mà chính phủ người ta không cho phép chẳng hạn, người ta giới hạn cái giờ làm của mình lại. Không biết là Trinh đã từng trải qua những cái khó khăn như thế chưa? Thật ra mình là một người hướng ngoại, nhưng mà tới lúc mà mình sang đến Nga thì mình cảm giác là mình bị chuyển sang người hướng nội mất tiêu. Thế là mình không có dám tiếp xúc với ai trong một thời gian đầu, nhưng mà cũng rất là may mắn cho mình đó là trong cái quá trình mình học tập á, mình gặp rất là nhiều bạn bè người Nga rất là tốt, rất là tốt đối với bạn. Mà đến bây giờ mình cảm thấy mình rất là may mắn. Nếu mà không có các bạn thì mình không biết rằng là cái khoảng thời gian mình học tập và sinh sống ở Nga nó khó như thế nào. Cái việc mà xảy ra là kỳ thị người châu Á hay là khác biệt về văn hóa, thì bạn bè của mình cũng có kể lại là các bạn cũng đã gặp những cái trường hợp như thế. Nhưng mà với cá nhân mình rất là may mắn, mình chưa có gặp trường hợp đó. Có chăng á, là cái giai đoạn mà Covid xảy ra á, thì tất nhiên là truyền thông mà người ta sẽ có những cái bài viết nó liên quan tới Covid xuất phát từ Trung Quốc này, xuất phát từ châu Á này, thì người ta có thể có một chút e dè khi mà người ta tiếp xúc với mình chỉ là trong cái khoảng thời gian ngắn đó thôi. Còn sau này khi mà mình gặp được những người bạn tốt thì mình cảm thấy là ở cuộc sống mình có sắc màu hơn. Thế là mình quay lại mình nói chuyện nhiều hơn, mình trò chuyện nhiều hơn và mình cũng trải nghiệm các bạn văn hóa ở Nga nhiều hơn. Mình nghĩ rằng là cuộc sống của chúng ta nó giống như là một cái đồ thị hình sin vậy đó, nó có lúc nó đi xuống, những cái lúc mà mình cảm thấy vô cùng là bế tắc ha, nhưng mà rồi nó sẽ đi lên trở lại. Thì chắc chắn là trong cái khoảng thời gian mà Trinh học ở Nga sẽ có những cái lúc mà Trinh có rất nhiều kỷ niệm vui luôn. Thì bạn có thể kể một trong số những cái kỷ niệm đó cho mình nghe được không? Có lẽ kỷ niệm vui nhất đối với mình đó là cái môn học đầu tiên mà mình đạt được điểm maximum là điểm 5. Ở bên Nga thì người ta tính theo hai hệ thị điểm 5 và cái môn đó là môn toán. Cũng không biết lý do thế nào nhưng mà mình nghĩ rằng là những sinh viên Việt Nam hay học sinh Việt Nam mình học ở nước ngoài học về những môn toán thì có lẽ rất là không có khó đối với sinh viên Việt Nam mình nếu mà mình thực sự cố gắng và chăm chỉ học. Cái môn đầu tiên đó mình được 5 điểm mà mình được là điểm cao nhất lớp nữa, rồi cảm giác mình rất là mừng. Và kiểu như lúc đó là bạn bè ai cũng nhìn với một ánh mắt là trầm trồ, wow, kiểu là sao con bé đó người Việt Nam, con bé đó nhỏ nhỏ nhất lớp mà lại học toán. Đối với các bạn sinh viên ở bên đó thì môn toán cũng là một trong những môn khó. Đấy, mình cảm thấy là cuối cùng là cái mà mình cố gắng hay gì đó nó cũng đã có một chút cái kết quả tốt như vậy rồi. Còn thêm một cái nữa là mình được đi trải nghiệm văn hóa như một người Nga. Tại vì là trong cái quá trình thời gian mình đi học dự bị á, các thầy cô ở trường dự bị cũng tổ chức những cái chương trình để mà sinh viên nước ngoài, sinh viên quốc tế có thể là giao lưu văn hóa, hiểu hơn về con người Nga, văn hóa Nga, những cái truyền thống của Nga. Thì đó cũng là một trong những cái mà nền tảng ban đầu để mà mình có thể biết là người Nga người ta sống như thế nào, cuộc sống của họ ra sao, người ta ăn gì, uống gì và cái tập tục như thế nào. Đó là một trong những kinh nghiệm rất là đáng nhớ của mình. Bạn nhắc tới văn hóa Nga thì mình thấy là văn hóa châu Á và văn hóa châu Âu nó khác nhau rất là nhiều. Trong số những cái điểm văn hóa đó thì bạn thích nhất là cái điểm văn hóa nào? Theo mình nghĩ đó là cái về những cái món ăn ở Việt Nam mình, về đồ ăn thức uống thì là nó sẽ đậm đà hơn và rất là nhiều gia vị. Tuy nhiên là người Nga thì người ta sẽ không có nhiều gia vị như Việt Nam. Bên cạnh đó thì mình cũng sẽ thích những cái bài hát của người Nga và thêm một cái nữa là có về những cái trang phục truyền thống. Vì như là Việt Nam mình là có áo dài đúng không, thì ở bên Nga cũng sẽ có những cái trang phục rất truyền thống rất là đẹp. Bạn có biết là cái bài hát Katyusha ở Việt Nam là cũng là phiên dịch từ tiếng Nga. Chính xác. Mình có xem cái bài hát đó và người ta nhảy á, và cái trang phục người ta mặc khi mà nhảy nó rất là tạo cái cảm giác mood rất là tươi vui á. Đúng rồi, chính xác. Tràn đầy năng lượng. Với lại những cái trang phục truyền thống của họ cũng là đa sắc màu, nhiều màu sắc khác nhau. Thế là khi mà người ta nhảy hay người ta múa những cái điệu múa truyền thống trên những cái nền nhạc truyền thống của họ thì cũng rất là vui. Thế thì đi du học á, tức là bạn sẽ được tiếp xúc với rất là nhiều nền văn hóa nè, nền văn hóa mới, rồi tiếp xúc với con người mới và cả nền giáo dục mới nữa. Có rất là nhiều thứ mới như thế, thì không biết là với bản thân của bạn, cái hành trình đi du học Nga nó đã thay đổi con người của bạn như thế nào? Khoảng thời gian 5 năm mà mình đi du học Nga đó, mình nghĩ là gói gọn trong 2 từ, đó là từ trưởng thành. Mình trưởng thành về trong suy nghĩ nè, trưởng thành về trong lời nói, trưởng thành trong cả hành động và trưởng thành trong cách mình yêu thương với người khác như thế nào. Tại sao mình muốn nói như vậy? Tại vì khi mà mình bắt đầu đi du học á, mình chỉ là một cô sinh viên 18-19 tuổi thôi. Lúc đó trong suy nghĩ của mình cũng còn rất là nhiều non nớt và mình sẽ nghĩ rằng là thế giới này nó sẽ có những cái điều rất là dễ dàng với mình. Nhưng mà không, lúc mà mình đi du học Nga có rất là nhiều cái biến cố xảy ra, rất là nhiều cái khó khăn xảy ra mà bắt buộc bản thân mình phải chỉ có thể là tiến lên và trưởng thành hơn thôi, không có một sự lựa chọn nào khác. Cho nên là mình rất là trân trọng và rất là quý cái thời gian mình đi du học Nga. Nó đã cho mình rất là nhiều thứ, có thể là chưa cho mình quá nhiều về vật chất nhưng mà ít nhất là nó cũng sẽ tạo ra mình của ngày hôm nay.
Bản thân mình cũng vậy, mình thấy là khi mà mình nhìn lại cái khoảng thời gian 6 năm về trước, khi mà mình là một cô gái 18 tuổi và mình đi ra nước ngoài, mình không biết một cái gì cả, tiếng Hàn cũng không biết. Và khi mà mình tốt nghiệp đại học một phát, mình nhìn lại cái khoảng thời gian đó thì mình thấy nếu như không có cái giai đoạn đi du học này và mình học ở Việt Nam, mình không tưởng tượng ra được là mình có thể thay đổi được như thế hay không. Thì mình nghĩ rằng là mình hoàn toàn đồng cảm được với cái từ trưởng thành mà Trinh vừa nhắc tới. Sau một cái khoảng thời gian bạn học thì chắc chắn bạn sẽ đối mặt với một cái tình trạng là quyết định giữa việc ở hay là về, đúng không? Thì không biết là đối với bạn, khi mà bạn sắp tốt nghiệp và bạn đứng trước cái quyết định là về hay là ở, thì bạn đã đối mặt với nó như thế nào và bạn có những cái suy nghĩ như thế nào về cái quyết định này? Những cái khoảng thời gian đầu mà mình sang du học á, mình cũng có suy nghĩ là nếu mà ở bên này cuộc sống tốt, có nhiều cơ hội cho mình thì mình cũng sẽ lựa chọn là mình sẽ biết đâu mình sẽ có cơ hội thì mình vẫn sẽ lựa chọn ở lại. Nhưng mà học bổng của tụi mình là nếu mà học xong á, thì cũng phải về. Thế là mình cũng không có quá nhiều cái do dự giữa cái việc mà về hay ở. Nhưng mà có rất là nhiều nối tiếc là mình cảm thấy là có khoảng thời gian 5 năm rất là dài, đúng không? Nhưng mà đôi khi mình nhìn lại nó rất là nhanh, và có còn rất nhiều thứ mình chưa có thể làm được, và có rất nhiều thứ mình chưa trải nghiệm được. Thế nên là cái lúc mà mình quyết định mình về thì mình có rất là nhiều cái sự nối tiếc trong lòng mình, có cảm xúc rất là khó tả, mình không thể nói ra được bằng lời như thế nào. Nhưng mà lúc nào cái càng đến gần ngày về thì cái cảm giác trong mình nó còn băn khoăn và có nhiều suy nghĩ nhiều hơn. Nhưng mà cuối cùng thì mình vẫn chọn về. Dù sao thì là ở Việt Nam thì mình cũng tin rằng là sẽ cũng có nhiều cơ hội cho những người trẻ của mình. Thế bây giờ bạn đã về Việt Nam, mình biết là bạn về Việt Nam vào năm ngoái, đúng không? Đúng rồi, cuối năm ngoái. Bạn đã có một cái khoảng thời gian sinh sống và làm việc tại Việt Nam rồi. Thế đã bao giờ mà bạn cảm thấy mình cảm thấy hối hận về cái quyết định mà mình về Việt Nam chưa? Theo cá nhân mình nghĩ thì mình chưa hối hận. Tại vì thật ra là chúng mình cũng lớn, mình dùng từ đó cho nó kiểu là điểm hết của mình lớn. Thì khi mà mình có thể mình làm cái gì, mình quyết định cái gì, mình đều có một cái sự suy nghĩ chín chắn, và mình sẽ có một cái mình phải vạch ra cho mình cái đường đi. Thì nếu mà mình cảm thấy là mình đi đúng con đường đó, mình cảm thấy là những gì mình lựa chọn là đúng, và những gì mình làm hàng ngày, mình thích cái công việc mình yêu thích mình hàng ngày này, gặp những người mình yêu thương, thì mình cảm thấy mình chưa có hối hận. Nhưng mà đôi khi trong cuộc sống có những cái điều mà khiến mình buồn, hay là trong công việc có những cái làm cho mình stress, hay là mình cảm thấy là mình mất động lực đi, thì mình cũng sẽ có suy nghĩ một chút tiêu cực. Nhưng mà mình nghĩ rằng là cái việc là lựa chọn đúng hay sai nó cũng rất là khó để mình đem ra mình có thể là bàn luận. Tại vì thật ra người ta có nói thêm một câu là đúng hay sai không phải là một lựa chọn ấy. Mình nghĩ là cái lựa chọn đó nó có phù hợp với bản thân mình ở thời điểm đó hay không. Chứ đôi khi mình nghĩ là thời điểm đó mình chọn đúng, nhưng mà bây giờ mình lại nghĩ là nó là sai. Đó cũng chỉ là một cái là mình cảm thấy là nó có phù hợp với bản thân mình ở cái thời điểm đó hay không mà thôi. Bạn nói một cái từ mà mình thấy rất là ưng ý, đó là từ phù hợp. Mình thấy là ngay cả việc mình đi tìm kiếm một cái công việc nó cũng như vậy, không phải là bạn giỏi hay là bạn dở, mà là bạn có phù hợp với cái vị trí đó hay không. Và cái quyết định về Việt Nam nó cũng như vậy, nó phù hợp tại cái thời điểm đó hay không, đúng không? Cái thời đại hiện tại của chúng ta là cái thời đại gọi là thế giới phẳng rồi. Việc chúng ta có được một cái bằng đại học quốc tế như tại Việt Nam nó không còn quá khó khăn như ngày xưa nữa, đúng không? Thì bạn có nghĩ rằng là khi mà số người nắm trong tay cái bằng đại học quốc tế quá là nhiều rồi, thì những người du học sinh như chúng ta nó còn là một cái lợi thế cạnh tranh nữa hay không? Theo cá nhân mình nghĩ rằng là người trẻ Việt Nam bây giờ rất là giỏi. Dù là bạn học ở trong nước hay là học ở nước ngoài, các bạn luôn luôn biết là cách trau dồi bản thân mình từ những kỹ năng mềm, rồi những cái liên quan tới nghề nghiệp nữa. Thì cho nên là cái việc mà mình so sánh là mình đi du học nước ngoài về với những cái bạn trong nước thì mình nghĩ rằng nó rất là khó để so sánh. Cũng như bạn nói lúc nãy là cái công việc đó không phải là quan trọng là bạn giỏi hay là bạn dở, bằng có một cái bằng tốt nghiệp tốt hay là ở nước ngoài hay là ở Việt Nam, mà theo cá nhân mình nghĩ là đó là cái quan trọng là cái cách là mình làm việc và cái cách mình có thể là mình tiếp thu và mình học hỏi cái công việc của mình làm, cái công việc đó có nhanh nhẹn hay là có cầu tiến trong công việc hay không. Tất nhiên là cũng sẽ có nhiều cái khó khăn ban đầu đối với lại những cái sinh viên ở nước ngoài về. Thì theo cá nhân mình nghĩ ví dụ như là về chưa hòa nhập được với lại cuộc sống ở Việt Nam này, cho nên cũng sẽ rất là khó khăn. Với lại theo cá nhân mình nghĩ rằng là cái việc mà đi du học nước ngoài bây giờ là cũng có rất là nhiều học bổng, cho nên là cái việc mà các bạn luôn luôn tìm kiếm cơ hội cho mình thì nó cũng không có còn là quá khó khăn như ngày xưa, cho nên là ai cũng đều có cơ hội hết. Mình biết là ngoài kia có rất là nhiều các em muốn đi du học, nhưng mà về cái mặt tài chính thì cũng thiếu thốn, và nhiều khi chinh phục học bổng nó cũng không hề dễ dàng. Thì như lời của Trinh nói thì mình nghĩ rằng là cái tâm thế và cái mục tiêu mà các bạn đặt ra cho bản thân mình mới là cái quan trọng nhất để giúp cho mình tìm kiếm được
cái gọi là thành tích sau này đúng không? Thì như mình được biết là khi mà Trinh học đại học ở bên Nga là Trinh học bên ngành quản trị du lịch đúng không? Đúng rồi, chính xác. Nhưng mà bây giờ bạn lại làm công việc là quản lý nội dung. Quản lý nội dung. Thì nó cũng hơi khá là trái ngành đó. Đúng rồi, chính xác. Thật ra nó cũng sẽ có sự ảnh hưởng. Cái lúc mà mình chọn mình học ngành quản lý du lịch thì mình cảm thấy là Việt Nam mình rất là phát triển về du lịch, có rất là nhiều tiềm năng, thì mình có thể đi học cái ngành này ở nước ngoài để mình có thể tiếp cận được nhiều cái tinh hoa hoặc là nhiều cái thông tin bổ ích ở nước ngoài, có thể về mình có thể áp dụng và làm việc ở Việt Nam. Nhưng mà trong cái quá trình mà mình học tập, mình làm việc, mình bắt đầu mình yêu thích cái việc mà viết content nhiều hơn. Thế là mình cứ viết và mình cứ xin vào những cái công việc liên quan tới content, social media. Tất nhiên là khi mà mình đi phỏng vấn hay là mình đi xin việc thì các anh chị HR, các anh chị nhân sự cũng sẽ hỏi là tại sao em học ngành này mà em lại thích đi làm ngành này cái kiểu. Thì đó cũng sẽ là một cái câu hỏi mà mình phải trả lời là tại sao như vậy. Và nhưng mà mình nghĩ rằng là cái việc mà học trái ngành đôi khi nó cũng không phải là một cái bất lợi. Quan trọng là cá nhân mình biết rằng là trong tương lai mình phát triển nghề nghiệp theo cái ngành nào. Thì mình thấy là dạo này cái công việc mà làm content creator nó đã trở nên phổ biến hơn rất là nhiều. Và bạn hiện tại bạn đang làm công việc này và kèm theo đó là quản lý nội dung nữa. Theo bạn cái kỹ năng nào là quan trọng nhất để có thể làm tốt được cái công việc này? Theo mình nói kỹ năng mà quan trọng nhất đó chính là kỷ luật. Kỷ luật thứ nhất là kỷ luật với chính bản thân mình, để là lúc nào mình cũng phải biết được là mình nên làm cái gì, mình nên suy nghĩ cái gì, mình nên sáng tạo những cái nội dung thế nào. Khi mà mình có một cái kỷ luật rõ ràng như vậy thì nó sẽ luôn thôi thúc bản thân mình là cố gắng làm việc, cố gắng để thúc đẩy cái công việc cả một team hay là một nhóm như vậy nó hoàn thiện và nó đi lên hơn. Thực sự là mình thấy cái việc nói cái từ kỷ luật nghe nó dễ, nhưng mà thật ra khi mà áp dụng vào nó cực kỳ khó luôn. Tại vì con người của mình nó cũng bị chi phối bởi cảm xúc rất là nhiều đúng không? Có những ngày mình cảm thấy mình mệt mỏi bởi vì quá nhiều yếu tố môi trường bên ngoài. Và mình nghĩ tới cái công việc của mình thấy mình biết là mình sẽ làm, mình phải làm. Nhưng mà bởi vì mình thấy mình mệt quá thì những cái lúc như vậy có khi nào mà bạn thấy là mình thôi hôm nay mình không kỷ luật gì hết không? Nói như mình rất là đúng, cái việc mà kỷ luật mình nói ra rất là đơn giản đúng không? Nhưng mà làm rất là khó. Nhưng mà những cái lúc như vậy thì mình sẽ thường dành ra cho mình cỡ khoảng 1 đến 2 tiếng đồng hồ để mình có thể đi ra ngoài. Mình có thể là thư giãn đầu óc, tinh thần cho nó thoải mái hơn, rất là thoải mái hơn nè. Rồi mình có thể là đi uống một ly cà phê hay là đi dạo quanh những cái công viên, hay là dạo quanh những cái nơi mình cảm thấy là cho mình có sự thoải mái hơn. Và cái cách mà mình thường hay làm nhất đó chính là mình đi ngủ. Mình đi ngủ 1 đến 2 tiếng để cảm thấy là cái giấc ngủ nó cũng có thể là khiến cho mình nạp năng lượng cho mình, khiến cho mình cảm thấy là khi mà mình ngủ dậy thì mình thoải mái hơn và đầu óc mình cũng tỉnh táo hơn. Bây giờ để mà tăng cái trí tưởng tượng của Trinh lên một chút xíu ha, nếu mà bây giờ Trinh suy nghĩ là mình có một cái hành tinh của riêng mình đấy, giống như là Trinh có một cái trái đất riêng của mình đó, thì Trinh muốn ban hành cái bộ luật gì trên cái trái đất đó của mình? Mình sẽ muốn ban hành một cái bộ luật đó là mọi người phải biết yêu thương nhau. Tại sao mình nói về vấn đề này? Tại vì ở trong cái thời đại hiện tại bây giờ, cái việc mà công nghệ khoa học xã hội rất là phát triển, các nền tảng số, những cái mạng xã hội rất là phát triển, cho nên là cái việc mà con người thờ ơ với nhau nó cũng rất là nhiều. Đôi khi mà khi có những vấn đề người ta xảy ra rồi, người ta mới biết là cái vấn đề yêu thương nó rất là quan trọng, yêu thương những người xung quanh. Tại vì đôi khi người ta mất đi rồi, người ta mới biết là người ta sẽ trân trọng những cái gì người ta đã mất đi rồi. Hoàn toàn đồng ý với Trinh ở vấn đề này. Mình thường nghe tới cái câu là chúng ta hãy mang lại tình yêu và ánh sáng cho người khác. Tình yêu ở đây là cái tình yêu thương của mình. Ánh sáng ở đây tức là chúng ta cùng chung sống với nhau, chứ không phải là sống một cách tách rời, riêng biệt. Mà trong cái xã hội hiện tại thì người ta lại đang quy chuẩn theo cái cách cá nhân hóa, mọi thứ nó đều là cá nhân cả, nó không còn là cái tập thể như ngày xưa nữa. Thế thì năm 2021 là cái năm mà bạn có một cái dấu mốc rất là quan trọng là bạn trở về Việt Nam. Thì không biết là trong năm 2022 này bạn có những cái dự định gì mới không? Trong 2022 thì mình cũng có rất là nhiều dự định. Thứ nhất là mình sẽ có một cái dự định đó là mình vẫn tiếp tục cái công việc sáng tạo nội dung, đặc biệt là với người bạn của mình. Thêm một cái nữa là tụi mình cũng sẽ cố gắng là có một cái business riêng nhỏ nhỏ của tụi mình, để mà tụi mình biết rằng là tụi mình cần phải cố gắng nhiều hơn, học hỏi nhiều hơn và phát triển nhiều hơn. Và mình sẽ chúc cho Trinh là có thể hoàn thành những cái dự án này một cách thành công tốt đẹp và có được những cái kết quả giống như là những gì mà mình đã mong đợi ha.
Và ly nước của vị khách của chúng ta cũng đã cạn rồi, và có vẻ như vị khách của chúng ta cũng đã trả đủ cho những câu chuyện của mình. Không biết là hôm nay Trinh ghé quán Mayday, Trinh cảm thấy như thế nào hả? Hôm nay mình ghé đến quán Mayday rất là vui, tại vì mình có thể chia sẻ những cái câu chuyện của mình đã trải qua, cũng như là những cái dự định của mình trong tương lai. Điều đó rất là vinh hạnh cho mình để mình đến đây từ ngày hôm nay. Mình cũng hy vọng rằng là trong tương lai, nếu mà có cơ hội thì mình vẫn có thể là tiếp tục đến quán Mayday để có thể mà chia sẻ và trò chuyện nhiều hơn. Cảm ơn Trinh rất là nhiều vì những cái câu chuyện và những cái thông điệp mà bạn mang đến cho Đám Mayday ngày hôm nay. Và cảm ơn mọi người rất là nhiều đã theo dõi Đám Mayday. Còn bây giờ thì tụi mình xin được chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở số tiếp theo nha.